Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một món bánh mặn nè, thập cẩm. Làm thì nhanh gọn lẹ mà ăn no mà không có bị ngán luôn. Bên trong thì mình có kết hợp thêm đậu bún cùng với thịt và tôm khô. Một món ăn ngon, no bụng, dễ làm. Mình bỏ ra chút xíu thời gian là cả nhà đã có thưởng thức một món bánh ngon rồi. Bây giờ mời các bạn cùng xem nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là bột gạo ha. Mình dùng ở đây một chén bột gạo là 150g. Bên đây là 50g bột năng hay là bột mì tinh. Thêm chút xíu muối và 400ml nước cốt dừa ha. Rồi bây giờ đầu tiên thì các bạn cho hết hai loại bột vào trong cái thau. Cái bắt đầu mình đi trộn bột. Mình thêm muối vô cho bánh nó đậm đà nha. Nước cốt dừa, còn các bạn không có thích béo quá thì mình dùng nước lọc cũng được, nhưng mà nước cốt dừa thì cái vị nó béo ở trong bột ăn nó sẽ ngon hơn, nó đậm đà hơn, giống như là mình ăn cái bánh mặn vậy đó. Khuấy đều lên cho cái phần bột của mình nó tan mịn ra nha. Tỷ lệ này mình dùng là 1 lượng bột và 2 lượng chất lỏng là mình thấy cái bánh của mình nó có cái độ mềm dẻo ngon. Phần nhân ở đây thì mình dùng nửa cái củ cà rốt. Các bạn sẽ sắc cho nó lát ra mỏng mỏng ha. Mình sắc mỏng thì nó càng đều. Xong rồi mình sẽ đi sắc sợi lại. Cái phần cà rốt này thì các bạn cho vô nó sẽ đẹp nè, và ăn vào nó cũng ngọt nữa đó. Tiếp theo là mình sẽ sắc hạt lựu nha. Cà rốt hoặc là củ sắn cũng được nữa, nhưng mà mình thích cà rốt hơn. Bên đây là mình có đậu bún hay là đậu đũa nè. Các bạn cũng sắc ra nhỏ nhỏ hạt lựu luôn. Thì mình dùng ở đây là khoảng 7 trái các bạn sắc ra rồi cái chút nữa mình cho vào. Hành lá thì mình dùng 2 cọng nha. Có hành lá vô trong phần nhân thì nhân của mình nó thơm lắm. Tất cả các nguyên liệu thì mình sơ chế trước, thì bắt đầu mình hãy đi xào nhân. Tiếp theo nữa là nửa cái củ hành tây. Hành tây không có thì các bạn dùng hành tím cũng được. Mình sắc ra hạt lựu cho nó nhỏ nhỏ đều đều để mình xào cho nó ngon. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ xào trước cái phần hành tây này nha, cho hành của mình nó dậy mùi thơm lên một chút. Rồi cái mình hãy lấy thịt mình cho vô xào. Phần thịt ở đây là mình dùng 150g thịt nạc vai heo mình xay nhỏ ra. Hoặc là các bạn dùng ba rọi cũng ngon nữa, bỏ cái lớp da rồi cái mình xay hoặc là mình băm nhỏ. Thì thịt mà nó có mỡ xào lên nó mới ngon. Cái phần bánh của mình nó có cái độ mỡ nó hòa quyện vào trong bột, ăn nó sẽ thơm hơn. Thay vì các bạn dùng thịt nạc không thì nó sẽ hơi khô một chút. Xào săn thơm một hồi thì mình sẽ cho cà rốt và đậu vô. Mình cho đậu là có thêm cái màu xanh nè, kết hợp thêm cái độ ngọt tự nhiên ở trong đậu nữa, mà ăn nó không có bị ngán. Kết hợp một món bánh vừa có thịt vừa có rau củ nữa. Bây giờ sẽ nêm nếm nha. Mình cho vào đây 1 muỗng canh đường. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê hạt nêm. Rồi cái mình cho thêm tiêu xay vô nha, cho nó thơm. Cái phần nhân này thì mình nêm vừa vừa thôi, tại vì hồi nãy ở trong bột mình đã có nêm muối rồi. Thì bánh của mình nó cũng đậm đà đó. Các bạn nêm vừa vừa nữa cho nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt ra cái bánh ăn nó mới ngon. Xào đều phần nhân xong thì bây giờ các bạn khuấy đều cái thau bột lại. Rồi cái mình cho vô trong cái chảo này xào luôn nha. Mình đảo đều lên thì để cho bột của mình nó sệt lại chút xíu, để mình gót vào trong khuôn nó không có bị chảy lỏng. Và bột nó cũng không có bị lắng ở dưới đáy khuôn nữa, phần bột nó sẽ đều hơn Mình đảo chút xíu là bột của mình nó sẽ sệt lại. Và các bạn nhớ mình để với mức lửa trung bình thôi nha, cho bột nó sệt từ từ thì nó không có bị ốc trâu. Phần bột của mình bắt đầu nó sệt rồi nè, cái chảo nó cũng còn nóng dữ lắm, thì bột nó sẽ nhanh sệt. Cái bước này cũng như là mình lấy trùng bột vậy đó, giúp cho bột của mình nó sệt hơn. Rồi cái mình hấp nó cũng nhanh chín hơn nữa, tại vì bột nó đã đặc một phần rồi đó. Cho hành lá vô, rồi cái đảo cho hành lá của mình nó quyện đều hết vô trong bột nữa là được rồi nha. Tắt bếp ha, rồi cái mình chuẩn bị khuôn để mình cho vào trong khuôn. Mình sẽ dùng cái khuôn này để làm.
Khuôn á, thì các bạn có khuôn nào mình dùng khuôn đó. Và nếu mà khuôn nhôm á, thì nhớ quét sơn lớp dầu một chút, bánh nó chín á, thì mình lấy ra nó sẽ dễ. Còn cái khuôn silicon á, thì không cần phải quét dầu luôn. Mình dàn cho cái mặt bột nó hơi láng láng một chút. Cuối cùng á, là mình cho tôm khô đã ngâm nước mềm cho lên trên mặt cho nó đẹp. Mình sẽ chất vô trong cái sửng hấp luôn ha. Các bạn làm tương tự rồi cái mình chất hết vô trong sửng hấp. Bắt sẵn trước một cái nồi nước sôi rồi mình hãy cho bánh vào mình hấp. Thì bánh này các bạn hấp ở lửa trung bình trong vòng 15 phút là nó chín. Sau 15 phút thì các bạn kiểm tra nha, mình thấy cái lớp bột của mình nó sẽ trong hơn vậy nè, là bánh nó chín rồi. Mình lấy nó ra luôn. Bánh thì chờ cho nó nguội bớt, các bạn lấy ra khỏi khuôn nó sẽ dễ hơn, nó tróc lóc và nó không có bị dính, và tăng thêm cái độ béo ngon cho bánh nữa đó. Đây, cái bánh của mình làm xong rồi nè, để nguội cũng được 1 tiếng đồng hồ rồi. Cái khuôn nó không có bị dính, mình đã thoa dầu rồi á. Bột thì mềm và nó có cái độ dẻo dẻo nữa. Ở bên trong có phần thịt và củ, mình thấy cũng bắt mắt hơn nữa ha. Bánh làm xong thì các bạn nếu mà ăn qua ngày thì cứ để yên ở trong cái khuôn, không cần phải lấy ra. Còn mình ăn bữa nay thì mình cứ lấy hết ra một lần ra ngoài luôn, để khi ăn nó sẽ dễ hơn. Và bánh này chỉ cần ăn không vậy cũng ngon luôn, gia vị mình nêm đã đậm đà rồi. Nhưng mà muốn cho nó đừng có bị ngán và mình ăn no luôn thì mình có thể kết hợp thêm một chút xíu rau thơm nè, rồi cái mình làm thêm nước mắm chua chua ngọt ngọt nữa, cùng với tỏi ớt. Ăn vào thì nó sẽ ngon miệng nè ha. Giống như là các bạn ăn bánh mặn kiểu miền Tây, hay là mình ăn cái bánh ít trần vậy đó. Có rau hoặc là dưa leo sắc nhỏ cũng ngon luôn. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử với mình nha. Bánh mềm mềm nè, vị thì đậm đà, có thêm phần thịt và củ nữa. Kết hợp thêm bên trong là đậu bún, ngọt ngọt. Ăn thì nó mềm mềm nha, chứ nó không có bị cứng đâu. Mình pha bột vậy là các bạn bảo đảm luôn sẽ siêu mềm. Mà ăn qua ngày bánh vẫn dẻo mềm ngon, không hề bị khô, mà cũng không có bị hư nữa. Cách làm này thì mình thấy đơn giản. Bánh mặn mặn thì ăn ai cũng sẽ ăn được nhiều hơn và no bụng, không có bị ngán so với bánh ngọt. Nếu như thích cái vị mặn mặn thì áp dụng thử cái cách này ha. Mình thấy còn ngon hơn bánh đúc mặn kiểu truyền thống nữa đó. Mà làm nhanh gọn lẹ, chỉ cho trực tiếp vào trong khuôn rồi cái mình hấp chín là đã có bánh ăn. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh mặn thập cẩm này nha. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.